Chết rồi, hình như hôm nay là ngày lành tháng tốt, ngày mà Tâm cất tiếng khóc chào đời. Thì hôm nay bạn biết tôi rất là bận rộn, nhưng tôi cũng dành một chút thời gian để làm cho bạn một ca khúc rất là vui và sinh động. Ca khúc được mang tên Sinh Nhật Buồn. Happy birthday tâu tâu dâu. Happy birthday tâu dâu. Sinh nhật vui vẻ nha ý nha. Tuổi mới, nhiều niềm vui mới, hạnh phúc mới. Nhớ phát thiệp sớm sớm nha bà.